Đây là cuộc chiến kim chi giữa Hàn Quốc và Trung Quốc. Bạn đã bao giờ nghe chuyện Trung Quốc bị tố nhận vơ kim chi, món ăn mà cả thế giới sẽ nghĩ ngay đến Hàn Quốc, đất nước của phim ảnh, đất nước của ca nhạc, đất nước của rất nhiều những nét văn hóa độc đáo hay chưa? Tại sao Trung Quốc lại dám đụng vào kim chi, thứ mà Hàn Quốc coi là quốc hồn quốc túy? Có phải họ cố tình gây hấn hay chỉ là một hiểu lầm siêu to khổng lồ? Và không chỉ kim chi, Trung Quốc còn bị cáo buộc nhận vơ những điều gì nữa? Từ một dòng phụ đề trên Netflix sai lầm đến câu chuyện kim chi khiến người Hàn cay như ớt, tất cả sẽ có trong video này. Để hiểu tại sao câu chuyện kim chi lại gay gắt đến như vậy, chúng ta cần phải biết kim chi quan trọng như thế nào với Hàn Quốc. Kim chi không chỉ là một món cải thảo cay cay chua chua mà bạn hay thấy ở những quán ăn Hàn hay là siêu thị. Với người Hàn, kim chi là linh hồn của ẩm thực, là biểu tượng văn hóa, là ký ức gia đình, là sợi dây kết nối cộng đồng, là niềm tự hào. Gần như mọi bữa ăn ở Hàn Quốc, từ sáng đến khuya, từ nhà ra quán, từ sang cho đến giàu đều có kim chi. Kim chi được làm từ cải thảo hoặc đôi khi là củ cải, dưa leo, hành lá, ướp muối, trộn với hỗn hợp ớt bột đỏ rực, tỏi, gừng, thêm chút nước mắm và thêm rất nhiều topping khác. Sau đó thì người ta sẽ xếp nó vào hũ đất sét để lên men tự nhiên trong điều kiện mát mẻ, tạo ra vị chua cay đặc trưng. Có hàng trăm loại kim chi, từ kim chi cải thảo đến kim chi củ cải. Mỗi loại lại mang một hương vị riêng, phù hợp với từng mùa, từng vùng và từng món ăn. Điều làm kim chi đặc biệt không chỉ là hương vị mà còn là truyền thống. Một truyền thống này được gọi là kim giang. Kim giang là gì? Là mỗi mùa đông các gia đình, hàng xóm ở Hàn Quốc sẽ tụ họp cùng nhau muối hàng chục, thậm chí là hàng trăm kg kim chi, cả tạ kim chi để dùng cả năm. Đây không chỉ là nấu ăn mà là một phần văn hóa nơi mọi người chia sẻ câu chuyện, cười đùa, truyền dạy tới thế hệ sau. Nó giống như việc chúng ta bây giờ không gói bánh chưng ở trong nhà nữa mà gói bánh chưng cả làng, làm bánh dày cả làng cùng thưởng thức. Cái này thì không chỉ là kim chi mà còn là cộng đồng, là gắn kết. Vào năm 2013, UNESCO đã công nhận hoạt động này là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, khẳng định giá trị toàn cầu của truyền thống ấy. Nhưng kim chi còn hơn thế. Với người Hàn Quốc, một quốc gia không phải là to lớn gì cho cam, lại phải trải qua chiến tranh, chia cắt và áp lực từ những nước láng giềng lớn như là Trung Quốc, Nhật Bản. Kim chi là biểu tượng của sự kiên cường, nó đại diện cho bản sắc dân tộc, cho khả năng giữ gìn văn hóa trước mọi sóng gió. Thế nên, khi ai động vào kim chi, người Hàn không chỉ bực, họ cảm thấy như cả lịch sử, cả lòng tự hào dân tộc của mình bị xúc phạm. Hiểu được điều này, chúng ta sẽ thấy tại sao một dòng phụ đề sai trên Netflix thôi cũng đủ khiến cả Hàn Quốc sôi máu. Bây giờ hãy chuyển sang Trung Quốc để nghe họ nói gì về kim chi. Nhiều người Hàn Quốc đã tố Trung Quốc nhận vơ kim chi, nhưng thực ra Trung Quốc không gọi món đó là kim chi mà gọi là pao cai hoặc là la bai cai. Dịch đơn giản là dưa muối hoặc là rau muối. Món rau lên men phổ biến ở Trung Quốc, đặc biệt là ở Tứ Xuyên, nơi nổi tiếng với ẩm thực cay nồng. Và mấy cái món này thì ở Việt Nam cũng đầy. Những cái món muối này có thể làm từ cải thảo, củ cải, cà rốt, ớt, dưa leo trộn với muối, giấm, các gia vị như là hoa tiêu, ớt khô, vân vân và vân vân. Nó cũng lên men nhưng khác kim chi ở cách làm và hương vị. Ví dụ món muối ở Tứ Xuyên thường cay hơn, ít tỏi, có vị giấm đậm và không dùng ớt bột đỏ đặc trưng của Hàn Quốc. Các món dưa muối như thế này thì có lịch sử lâu đời ở Trung Quốc, có thể truy ngược đến hàng nghìn năm trước. Các tài liệu từ thời nhà Hán đã nhắc đến kỹ thuật ngâm rau với muối để bảo quản thực phẩm qua mùa đông. Thế nên Trung Quốc có cơ sở để nói rằng họ có truyền thống làm rau lên men riêng và không thua kém gì Hàn Quốc. Căng thẳng bùng nổ vào năm 2020 khi Tổ chức Tiêu chuẩn hóa Quốc tế, nghe hơi xa lạ nhưng chúng ta vẫn gọi là ISO, đã cấp chứng nhận cho món dưa muối Tứ Xuyên như một tiêu chuẩn quốc tế về rau dưa muối. Báo chí Hàn Quốc đã lập tức nổ đùng đùng cho rằng Trung Quốc đã cố tình cướp kim chi. Một số bài báo thậm chí còn gọi đây là một âm mưu văn hóa. Nhưng nếu nhìn kỹ thì tiêu chuẩn ISO chỉ công nhận món muối này là một món ăn riêng, không nhắc gì đến kim chi cả. Đại diện của ISO cũng nói rõ, chúng tôi không bình luận về di sản văn hóa, chỉ đặt tiêu chuẩn kỹ thuật cho sản phẩm và chất lượng. Vậy Trung Quốc có nhận vơ thật hay không? Sự thật thì phức tạp hơn. Trung Quốc không trực tiếp tuyên bố kim chi là của chúng tôi, nhưng cách họ quảng cáo những món dưa muối của mình đôi khi lại gây hiểu lầm. Ví dụ, một số thương hiệu dưa muối của Trung Quốc khi xuất sang Mỹ, châu Âu hoặc Nhật Bản mô tả món này là một món rau được muối theo kiểu châu Á, khiến nhiều người dùng nhầm lẫn với kim chi. Một yếu tố khác là ngôn ngữ. Trong tiếng Trung, những cái món dưa muối là cách gọi chung cho rau lên men, bao gồm tất cả những loại rau. Và khi dịch kim chi thành la bai cai chẳng hạn, người Trung Quốc thấy bình thường, nhưng người Hàn cảm thấy đây là một sự đồng hóa văn hóa. Ví dụ, kim chi không chỉ là rau lên men, nó là công thức, nó là truyền thống, nó là bản sắc riêng.
hoặc bây giờ chúng ta bước vào một quán Hàn Quốc gọi món kim chi này đơn giản là dưa muối thì chắc chắn là họ cũng sẽ không vui. Y hệt cái cách mà Trung Quốc đã làm với món kim chi. Cuộc chiến kim chi lên đến đỉnh điểm vào năm 2024 và thủ phạm là Netflix. Trong một show thực tế có tên là Super Rich in Korea, tạm dịch siêu giàu ở Hàn Quốc, phát sóng vào tháng 5 năm 2024. Có một cảnh các nhân vật giàu có từ những quốc gia khác nhau chuẩn bị món kim chi, nhưng phụ đề tiếng Trung lại dịch thành ngôn ngữ tiếng Trung tạm hiểu là dưa muối. Thế là cả Hàn Quốc như muốn bùng nổ. Người Hàn cho rằng Netflix đã Trung Quốc hóa món kim chi, khiến khán giả toàn cầu hiểu lầm rằng đây là món ăn của Trung Quốc. Hàn Quốc đã gửi thư yêu cầu Netflix phải sửa phụ đề thành kim chi. Hàng ngàn người Hàn cũng kiến nghị online trên các nền tảng mạng xã hội khác nhau. Netflix thì đáp lại rằng họ chọn cái tên là dưa muối vì tên này quen thuộc với khán giả nói tiếng Hoa ở Đài Loan, Singapore, Malaysia. Nhưng lời giải thích này không làm cho người Hàn nuối giận. Với họ, đây không chỉ là lỗi dịch thuật mà là một cú đánh vào lòng tự hào dân tộc. Dân mạng Trung Quốc cũng không chịu thua. Họ phản pháo rằng Hàn Quốc nhập khẩu phần lớn cải thảo từ Trung Quốc để làm kim chi, vậy mà dám nói kim chi là của riêng họ. Thực tế là khoảng trên dưới 90% cải thảo dùng cho kim chi ở Hàn Quốc là nhập từ Trung Quốc, chủ yếu từ các tỉnh như là Sơn Đông và Hà Bắc. Một số người Trung Quốc còn kêu gọi ngừng xuất khẩu cải thảo với những bình luận ví dụ như không có cải thảo của chúng tôi, Hàn Quốc còn lâu mới có kim chi. Người Hàn thì đáp lại rằng cải thảo chỉ là nguyên liệu, kim chi là công thức, là văn hóa, là linh hồn của người Hàn. Đây là một trận đấu võ mồm không có hồi kết trên mạng xã hội cho đến tận ngày hôm nay. Và người Hàn Quốc thì luôn nói rằng kim chi không phải là lần đầu Trung Quốc bị cáo buộc nhận vơ văn hóa. Hàn Quốc cũng như nhiều nước khác đã từng chỉ trích Trung Quốc trong những tranh cãi tương tự, làm nóng thêm một cuộc chiến bản sắc. Dưới đây là một vài trường hợp nổi bật. Có lẽ là bạn biết đến Hanbok, trang phục truyền thống của Hàn Quốc. Năm 2022, tại lễ khai mạc Olympic mùa đông Bắc Kinh, một diễn viên đã mặc trang phục giống Hanbok xuất hiện trong đoàn đại diện dân tộc Triều Tiên của Trung Quốc. Thực tế thì điều này cũng rất bình thường nhưng người Hàn họ quá nhạy cảm. Họ cho rằng Trung Quốc đã cố tình đồng hóa Hanbok, một biểu tượng văn hóa rõ ràng của Trung Quốc. Trung Quốc thì giải thích đây là trang phục của người Triều Tiên, một dân tộc thiểu số ở Đông Bắc Trung Quốc, nhưng mà Hàn Quốc lại không chấp nhận. Hay như là Tết Đoan Ngọ ở Việt Nam ta cũng có. Trung Quốc đã đăng ký Tết Đoan Ngọ là di sản văn hóa phi vật thể UNESCO vào năm 2009. Hàn Quốc phản đối vì họ cũng có một lễ Tết tương ứng, trùng thời điểm và có nhiều nét tương đồng, ví dụ như là ăn bánh truyền thống rồi những hoạt động dân gian khác. Hàn Quốc cho rằng Trung Quốc cố chiếm lễ hội chung của Đông Á làm riêng mình. Rồi cả chuyện y học cổ truyền. Trung Quốc bị Hàn Quốc và Nhật Bản chỉ trích khi quảng bá y học cổ truyền Trung Quốc như nguồn gốc của châm cứu bấm huyệt ở Đông Á. Trong khi Hàn Quốc cũng có y học cổ truyền tương tự, Nhật Bản cũng có y học cổ truyền tương tự và họ cho rằng họ phát triển độc lập với Trung Quốc chứ không phải Trung Quốc là gốc và tất cả đều phải học theo. Năm 2018, khi Trung Quốc đăng ký một số kỹ thuật châm cứu với UNESCO, Hàn Quốc đã phản đối, yêu cầu công nhận sự khác biệt của kỹ thuật từ nước mình. Như vậy chúng ta có thể thấy, những tranh cãi này đều có một điểm chung. Hàn Quốc là một quốc gia nhỏ, luôn lo ngại văn hóa của mình bị lu mờ trước sức ảnh hưởng kinh tế, chính trị và truyền thông của Trung Quốc. Nhất là bây giờ người Hàn khấm khá rồi thì họ bắt đầu muốn tìm hình ảnh, bắt đầu muốn tổ tiên của mình, muốn những truyền thống của mình được hoành tráng hơn. Với kim chi, nỗi lo này càng lớn vì kim chi là biểu tượng toàn cầu của Hàn Quốc, gắn liền với làn sóng Hàn Quốc. Những tranh cãi trước đây đã tạo ra tiền lệ nhạy cảm, khiến bất kỳ động thái nào từ Trung Quốc liên quan đến văn hóa Hàn Quốc đều bị xem là sự nhận vơ. Đầu năm 2024, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh đã nói: rau lên men không chỉ có ở Hàn Quốc, ở Trung Quốc cũng có và tên gọi khác thôi, còn ở Hàn Quốc gọi là kim chi. Phát ngôn này như đổ dầu vào lửa, khiến người Hàn càng tin rằng Trung Quốc đang cố tình nhận vơ. Và cuộc chiến kim chi dạy chúng ta rằng ẩm thực không chỉ là món ăn, không chỉ là một cái gì đó cho vào mồm. Ẩm thực là bản sắc, là lịch sử, là cảm xúc, là văn hóa. Một món ăn như kim chi có thể khơi dậy lòng tự hào dân tộc mãnh liệt. Trong thời đại toàn cầu hóa, sự nhạy cảm văn hóa là điều cực kỳ quan trọng. Một dòng phụ đề sai, một phát ngôn khiếu cẩn trọng cũng đủ gây ra căng thẳng quốc tế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.